Ok, bây giờ thấy đó, bây giờ mình sẽ xóa con Charlie để nó gọn lại. Để làm cái layout giống là mình tắt cái này, để mình sẽ dùng option màn hình này trống. Bây giờ bộ flow á, thì thường thường á là nó sẽ nằm trong một folder này. Bên đây, sau đó là người giá của nó nằm ở cái này á, là order field. Mình biết được những cái live order của mình hiện tại mình đặt là cái gì, khi nó fill là giá bao nhiêu. Mỗi lần mà nó fill xong thì admin hay báo cho mình admin fill đồng máy lên thì nó nằm ở chỗ này. Yeah. Khi mà mình xài mọi người thấy chỗ adaptive nè, click vào đây để nó fill được cái giá tốt nhất có thể cho mình ha. Ok, còn cái này đấy, bớt đi, đơn giản là cái nào rồi change bỏ luôn, cao cao permission đó. Thì người thấy cái đi ra nè, thì bây giờ anh thấy không, anh nhìn vô anh không biết cái nào hết hạn cái nào gần như sao, thì mình sẽ select vào, mình thấy instrument không, nhấp chuột bên trái vào, chuột chuột phải chứ, đó, nhấp chuột phải nè, ngay chỗ financial instrument nè, nhấp vào, rồi sau đó mọi người thấy expiry không, click vào ascending thì nó sẽ chia ra những cái là đó, mọi người thấy con A là tuần 6 hạn nè, đó thì thấy cái tiếp thì mình thuê á, mình sẽ chỉ nhìn những cái nào gần nhất thôi, sắp tuần hạn. Cái này là toàn là của tuần sau. Cái này change, cái này thay đổi, cái này hàng giá không cần, delete column, delete cái column này không cần, giá cuối ok, average ok, market value không được, để như thì cái mình phải kéo ra một xí để mình thấy được cái này nó expire khi nào và cái instrument của mình là gì. Đó, thì mọi người thấy nè, bây giờ ok, đó là cái phần về khi bạn Charlie coi thì ở dưới Lipco á, những cái size share luôn luôn nằm cuối cùng nha. Hiện tại nè, share là bên con là một size, còn lại tất cả những cái còn lại là option hết. Đó thì anh nhìn thấy là có cái expiration này, anh thấy rất là dễ quản lý không, mình biết expiration của con là nằm đâu, và khi mà mình nhắc cái con nó nằm ở đâu á, thì mình sẽ nhìn thấy cái ngày nó nằm ở đâu trước, sau đó trong đó nó sẽ là cái list. Đó thì đây là cái cách đầu tiên là để quản lý này. Rồi ok, bây giờ cần cái chart đúng không, bây giờ trade thì cái anh không chưa có stock list nè, mình add cho anh cái stock list nha, cái watch list, mở một cái watch list cho anh
như anh tìm con stock anh phải biết nó nằm ở đâu. Bây giờ mình nếu mà bây giờ watchlist không là nó không có gì hại cái watchlist vô hiện tại không bật. Thì bây giờ cái con này ví dụ mọi người gõ Tesla enter một cái rồi add nó vào Tesla rồi Amazon enter một cái đó. Mỗi lần mình coi á thì mình có mà mình coi thì anh sẽ lại bỏ từ cái này tự bỏ vào ha. Cái video nè xoay thì nó bên xoay anh thấy ở dưới góc trái bên này là có cái xoay rồi nên góc phải thì không có cần nữa, mình xóa cái cột này luôn, mình close tab close. Ok anh gọn rồi, bây giờ anh cần cái gì, anh cần cái chart mình sẽ bung cái chart ra cho anh. Đấy, chart này. Vì lâu dần thì cũng phải biết chart là gì nên nó sẽ tốt hơn. Ok mình sẽ coi daily không, mình coi chủ yếu mình daily thôi. Vô giờ thực sự anh cũng không cần đâu, thì anh chưa có try quen thì cũng không có technical nhiều, cũng không cần nhiều volume. Cái volume muốn volume lên nó thấy cái chỗ mấy cái arrow không, mấy cái chỗ mà chỉ lên nè ở bên trái nè, show volume nè hiện ra nè, click vào hiện volume, click vào đây tắt volume. Rồi cái đây là khung ngày ha, ví dụ coi khung tuần đó thì click vào đây weekly nè. Đó. Thật sự ra tôi không có trả lời đâu, tại vì tôi coi trên TV quá. Cứ mà nếu mà anh muốn tắt cái này hả thì cũng được, không nhưng mà cứ để đây đi, khi nào anh muốn tắt đừng tắt cái này thôi nè, góc này nè. Thường thường là mình coi là mình nhìn hai cái một lần luôn thì nó sẽ tốt hơn. Còn bây giờ cái này đó là portfolio nè, bây giờ anh muốn roll Tesla đúng không, Tesla hiện tại bây giờ là tháng 5 100. Ồ này là hai cái lệnh, lệnh đi để ha, bây giờ mình cứ đóng hai lệnh này trước rồi sau đó mình mở cái lệnh khác. cái này cái này nó không hiện ra total loss in game ha, đây là average. Ok mình sẽ hiện ra cái mình không cái column nữa. Đó thì mỗi lần mình muốn add column mình click cái đây nè, click vô bất cứ cái phương mình insert, mình chọn position and P&L, và mình vào cái unrealized P&L này nó sẽ hiện ra cái đang lời lỗ bao nhiêu. Unrealized P&L là cái thời và lỗ cái chốt, nó sẽ là cái trừ của cái last là cái giá cuối cùng của market và cái giá average của mình. Thì bây giờ để coi cái này thì coi hai cái này delete cái nào này cho nó gọn bớt. Hai vậy thì delete đi từng cái last cho nó gọn. Đó. Thì mình hiện ra cái average của mình và hiện tại có bao nhiêu thôi. Thì Tesla của anh hiện tại bây giờ là một cái á, là
đang cái đang lời 300 chỉ cái lỗ 200 không cái lời 300 thôi. Nhưng mà hình như cái này giống như cái đã rô rồi đúng không Charlie? Không anh Charlie, về mặt lý thuyết là cái này không cần rô anh, tại vì anh đã có 175 put rồi, mà giá Tesla hiện tại là 165, không cần rô. Cái này em tự mở anh biết chứ sao mình biết. Có 10 đồng trong đó là tôi mở nó 10. Xe phút 10 thì giờ mình đóng thôi. Lỗ lỗ 4 đồng. Ủa để tất cả đó mình lời không? Có lời đâu. Cứ để đi, không sao đâu. Ok, thì bây giờ nó là cái giờ mình tìm option quay lại cái làm gì? Mọi người click vào chuột phải nè của con cái trong cái watchlist á, mọi người thấy cái này nè, option chain nè, click vào đây nó nhảy ra một cái kéo qua. Nếu mà mọi người có hai màn hình thì một cái là mọi người sử dụng cái quan trọng nhất nè, thì mỗi lần admin nó click vào đây nè, thì mình sẽ biết được bao nhiêu margin. Bây giờ mình quay trở anh Hoàng hỏi SMCI. Mình biết option chain này ở đâu mà hiện ra được ở đâu. Nè anh Hoàng, anh thấy con stock của mình hiện ra đúng không? Click vào chuột phải, thấy option chain nào nè, anh click vào chuột phải nó sẽ hiện ra cho anh một cái list luôn. Thì để option chain nằm đây. Đây nè, cái chuông á, nó cái chuông á, nó cái alert á. Cái chuông. Mà Ủa sao cái có lần đó mình thấy để đâu nữa. Thì anh đứt chuột phải vào bất cứ mã shop thì cái này em nó chốt lời cái chi còn 20% chốt lời cái đó thì mình ở cái xe bút mới. đúng rồi chưa? Đúng không? Nhưng mà chỉ khác Khác không? Nên bỏ lộn ha, 115 110 ha. Yeah. Đúng rồi. Yeah. Ok, vậy anh mình thử build cho mọi người cái đó nằm trong này ha, của anh Charlie. Bây em put. Bây giờ cái này chỉ có 8 strike thôi, bây giờ mình muốn thêm nhiều strike nhiều hơn thì bỏ vào khoảng cỡ custom đây, mình bỏ vào 12 nó hiện ra nhiều strike hơn. Nó vẫn chưa có strike 110 thì tới lúc đó mình phải làm cái là mình sử dụng cái ô đây. Đó, thì hiện nay cái strike trên dưới thì bây giờ nhìn vào đây rất là rối, cần mấy cái này mình chỉ cần những cái đơn giản thôi, click chuột phải vào ha, delete assign column và tự động delete lại cả bên boot and call luôn. Bit size không cần ha, bit size column, volume không cần ha, cái này mọi người cũng không cần thiết ha. Option interest bỏ. Ok, đây là bit and ask thôi. Để mà khi mình sẽ put thì mình làm cái gì? Giờ quay trở lại cái 19. Bây giờ không anh, mấy kia là cỏ rác không, mũi đừng bỏ vô rối thêm. Không cần thiết. Nè bây giờ anh put á, bây giờ 115 put, click vào cái bit của 115, click vào hiện ra rồi anh hiện tại bây giờ phải chưa có được trade option nào, vậy là không có roll được luôn nè. Tại
Thế thầy admin. Anh phải liên hệ tụi nó để đăng ký lại để đăng ký trade option ha. Đăng ký ngay từ đầu. Đăng ký nó để là trader ở lý lịch mà. Gọi hỏi tụi nó coi. Oh my god. Thì ok, bỏ này đi, thì chúng làm build cái đó. Thì bây giờ đáng ra sẽ put cái tiền để nó chưa hiện ra thì từ lấy mọi người bao nhiêu margin nó nhảy qua. Thường thường khi mà click vào đây anh thì nó sẽ có cái gọi là margin in, thì nó sẽ lấy, nhưng mà hiện tại giờ không có. Bây giờ đơn giản là xem mọi người thấy xem là không đâu, click vào ask tự động nó bay. Người ta ví dụ không nhiều. Có am á, cái lệnh mới đó. Ok. Thì cắt này đi. Mọi người thấy không, nó hiện ra là bow put là credit put. Mọi người thấy là sell 19 tháng 4 15 put buy put. Thì bây giờ mọi người thấy nó hiện ra cái giá là giá trên lệ là 2.13 với thêm là 1.98, thì mình sẽ cố gắng fill giá 2.13. thì mọi người bỏ vào cái này đi, bỏ 2.10 đi, lộn âm 2.10 thì mình chỉ đơn giản là thấy là chỗ này trừ 2.10, mình thích cái order. Này nó chưa có cho fill này, nên nó hiện ra. Thì nếu mà nó fill được á, nó trade á, thì nó phải hiện ra nằm ở chỗ này nè, hiện ra những cái order của mình ở đây nè. Sau đó mình sẽ điều chỉnh giá. Nhưng bây giờ cái này bỏ qua bên đi, thì đây là cái mà fill. Đó, bây giờ ví dụ như SM thì anh sẽ put để làm gì? Bây giờ anh phá hết mấy cái lệnh này, anh thấy chỗ nào play on legs nè. Đó. Ok. Trái bên này SMCI. Lát tôi gọi lên với đội thanh niên thôi, tôi không có làm được nữa không? Nhưng mà nó các cao cũng ok, từ đấy tới cuối tuần không sao phải không? Dạ đúng rồi. Khoa admin ơi, cho chị hỏi một cái, từ nãy giờ chị làm nó cũng vô được, bây giờ download cái software TWS software đúng không? Đúng rồi chị. Dạ. Nhưng mà nó có 3 cái là không biết cái nào, cái elastic hay là Cái latest chị. hả? Cái latest á, cái cuối cùng á. Cái latest đúng không? Dạ. Rồi xong rồi vô cho nó lại có 3. Cái đó là tính của chị á, ví dụ như xài bắt xài gì đó. Chị cũng vô nó rồi, chị xài, ví dụ như chị xài MacBook thì chị vô cái download for Apple đúng không? Đúng rồi chị. Mà nãy giờ nó không có mật, nó vô nó không có đánh được password chị không hiểu sao. Để tôi kiếm, chắc phải đi kiếm người này. Ok rồi, để từ từ làm tiếp, có gì hỏi chị Hạnh nha. Cảm ơn. Ok. SMCI này chọn cái nào, cái chỗ mà more nè, mình chọn cái ngày SMCI mình sẽ put 2 năm, click vào đây, put 400, đẩy lên, click vào đây, đó, click vào bit. Hiện tại sẽ put này được lấy được khoảng 4.000 ha. Yeah. Cũng thơm. Yeah. 4.000 anh, tại vì 3.800 với 4.000 thì nó sẽ chưa hơn 4.000 thôi. Ok.
đó, chỉ đơn giản vậy thôi. Bây giờ nếu mà mình xài á, thì mọi người đẩy nó qua một bên, đẩy trên share qua một bên để nhìn cái màn hình của mình, còn không tắt không được. cái mình mở cho mình lên thấy là option sang đó là cái tháng tư mà nó có từ 101 đến 115 nó không có ở đây thì nó chạy đâu rồi, nó không có luôn. On strike không, nên là anh anh phải cái strike, anh phải click vào chữ nè, anh select cái đây nè, cái chỗ on strike á, lấy cái chữ O này nè thì nó mới hiện ra. Còn mình đi chuột lại thôi Nè, on strike nè. Đó, okay, nãy giờ nó save âm thanh. Ok mọi người, đó chỉ vậy thôi chứ cũng không có gì. Em tắt cái này nè, em tắt cái livestream đến nhạc này. quá người này hết giờ tôi thì cái là lóc rồi hết giờ luôn. Từ từ Đúng là cái Enterprise Broker thì nhiều lúc nó cũng rối. Mình xài đấy thì cũng quen thôi, cũng không khó lắm.